Chào quý nhà đầu tư, tôi là Bình Nguyên, chuyên viên phân tích tại công ty chứng khoán Miraxet Việt Nam. Trong số Max Select hôm nay, tôi sẽ chia sẻ một số góc nhìn cập nhật về cổ phiếu HDC, công ty cổ phần phát triển nhà Bà Rịa Vũng Tàu. Thì trên cơ sở đánh giá hiện tại, chúng tôi cho rằng HDC là doanh nghiệp có vị thế tương đối thuận lợi trong nhóm ngành bất động sản tại khu vực phía Nam với tiềm năng cải thiện tốc độ bán hàng cũng như kết quả hoạt động kinh doanh trong giai đoạn cuối năm 2025 và chuyển qua 2026. Nội dung trình bày trong số phát sóng lần này sẽ tập trung về bức tranh thị trường và diễn biến nguồn cung, đánh giá hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp, qua đó sẽ làm rõ luận điểm đầu tư gồm chất lượng quỹ đất cùng khả năng hưởng lợi từ mặt bằng giá từ kế hoạch mở bán mới trong giai đoạn sắp đến. Đầu tiên thì chúng ta cùng cập nhật nhanh bức tranh thị trường bất động sản tại khu vực phía Nam. Thì sau giai đoạn thiếu hụt nguồn cung kéo dài, thị trường đã ghi nhận sự phục hồi rõ nét trong năm 2025. Theo số liệu thống kê từ CBRE, tổng nguồn cung mở bán trong năm cao gấp đôi so với mức trung bình của giai đoạn 2023 và 2024. Quan trọng hơn, dù nguồn cung gia tăng mạnh thì cơ cấu cung cầu nhìn chung vẫn duy trì cân bằng với tỷ lệ hấp thụ đạt ở mức cao, cho thấy nhu cầu thực tiếp tục theo kịp tiến độ mở bán mới. Xu hướng này được hỗ trợ bởi môi trường vĩ mô tương đối thuận lợi cho ngành, trong đó tăng trưởng tín dụng dành cho bất động sản vẫn duy trì ở mức cao, trong khi mặt bằng lãi suất nhìn chung vẫn ở trong vùng thấp, qua đó cải thiện khả năng tiếp cận vốn của chủ đầu tư lẫn người mua nhà. Thì dù mặt bằng lãi suất bắt đầu nhích lên trong quý tư, khi một số ngân hàng ghi nhận tăng trưởng tiền gửi chậm lại, kéo theo lãi suất huy động kỳ hạn 12 tháng lên 5.3 cho đến 5.5. Chúng tôi cho rằng mức tăng hiện tại chủ yếu vẫn mang tính kỹ thuật nhằm tái cân bằng nguồn vốn sau giai đoạn giảm sâu của năm 2024. Ở chiều cho vay, lãi suất phổ biến hiện nay dao động từ 6 đến 7% một năm, mặc dù cao hơn mức 5 cho tới 5.5 của các gói vay ưu đãi trước đây, thì mức lãi suất này vẫn nằm trong vùng hỗ trợ cho hoạt động giao dịch, đặc biệt đối với nhu cầu ở thật và các dự án có pháp lý rõ ràng. Ở góc độ chung và dài hạn, mặt bằng lãi suất hiện nay vẫn còn thấp so với trung bình các năm trước, và theo kinh nghiệm từ những chu kỳ trước, đây tiếp tục là yếu tố nền tảng thuận lợi cho hoạt động kinh doanh của ngành bất động sản trong thời gian tới. Tiếp theo, khi đi sâu vào cấu trúc nguồn cung, biểu đồ dưới đây cho thấy sự phục hồi của thị trường diễn ra không đồng đều, với nguồn cung mới chủ yếu tập trung tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Long An, trong khi khu vực Bà Rịa Vũng Tàu hiện vẫn thấp hơn đáng kể, với ước tính khoảng chỉ có 800 căn thấp tầng được mở bán mới trong năm. Thực tế thì trong suốt khoảng 4 năm trở lại đây, thì khu vực Bà Rịa Vũng Tàu gần như không ghi nhận các dự án quy mô lớn được triển khai, đặc biệt ở phân khúc nhà thấp tầng. Tương tự với diễn biến chung của địa phương, thì doanh số bán hàng của HDC trong 2 năm qua cũng ở mức tương đối thấp, khi doanh nghiệp chủ yếu bán các sản phẩm còn lại từ đợt mở bán trước của The Light City. Do có nhiều sản phẩm mới hơn trong giai đoạn, thì hoạt động bàn giá bất động sản vốn là mảng cốt lõi của doanh nghiệp cũng duy trì thấp điểm, thậm chí HDC còn ghi nhận lỗ ở mảng hoạt động kinh doanh trong 2 quý gần đây. Thì ở chiều tích cực, thì trong giai đoạn thiếu vắng các sản phẩm mở mới để bán, thì doanh nghiệp đã chủ động tái cơ cấu danh mục bất động sản. Sau khi thoái một phần dự án trong năm 2023, thì HDC tiếp tục xúc tiến thoái phần còn lại của dự án Đại Dương trong năm 2025, thì qua đó ghi nhận 72 tỷ đồng lợi nhuận tài chính trong quý 2 và 696 tỷ đồng trong quý 3. Khoản lợi nhuận mang tính đột biến này đã đưa lợi nhuận sau thuế của HDC trong 9 tháng năm 2025 đạt 609 tỷ đồng, tức cao gấp 9.4 lần so với cùng kỳ. Thì với động thái tái cơ cấu nguồn lực trong thời gian qua, bức tranh triển vọng của HDC trong giai đoạn tới đang dần được định hình rõ ràng hơn. Và từ đây, chúng ta chuyển sang các luận điểm đầu tư chính đối với HDC trong việc nắm bắt chu kỳ phục hồi của thị trường bất động sản tại khu vực Bà Rịa Vũng Tàu. Việc nguồn cung mở bán mới tại Bà Rịa Vũng Tàu vẫn duy trì ở mức thấp trong thời gian vừa qua, theo quan điểm của chúng tôi, là không phản ánh nhu cầu yếu của thị trường, mà chủ yếu đến từ yếu tố chủ động về thời điểm mở bán của các doanh nghiệp tại địa phương. Thì cụ thể, nhiều chủ đầu tư đang lựa chọn thời điểm thị trường phục hồi rõ nét hơn, cũng như là đợi các dự án hạ tầng trọng điểm bước vào giai đoạn hoàn tất nhằm tối ưu hóa mặt bằng giá khi đưa sản phẩm ra thị trường. Trong số các dự án này, nổi bật nhất là cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu. Thì khi toàn tuyến cùng các nhánh kết nối đi vào vận hành, thì cao tốc sẽ hình thành một trục giao thông liên mạch từ Biên Hòa xuống Vũng Tàu, thì qua đó giúp rút ngắn thời gian di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh xuống thành phố Vũng Tàu xuống 70 phút từ 120 phút. Thì khoảng cách thời gian này có ý nghĩa rất quan trọng đối với hành vi của người mua. Thì thực tế mức từ khoảng 60 đến 70 phút di chuyển là tương đương với thời gian đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến các khu vực lân cận như Bình Dương, Long An. Thì điều này giúp Vũng Tàu dịch chuyển dần từ một vị thế là địa điểm nghỉ dưỡng cuối tuần sang một khu di chuyển thường xuyên quanh Hồ Chí Minh, thì có thể đáp ứng đồng thời giữa nhu cầu ở và nghỉ dưỡng. Thì từ đó khoảng cách về mặt bằng giá giữa Vũng Tàu và các tỉnh vệ tinh truyền thống
nhiều khả năng sẽ được thu hẹp trong thời gian tới, đặc biệt trong bối cảnh nguồn cung mới tại Bà Rịa Vũng Tàu vẫn duy trì ở mức thấp và quỹ đất ven biển thì đang ngày càng hạn chế. Về tiến độ triển khai thì tính đến tháng 12 thì dự án cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu thành phần 1 đã hoàn thành khoảng 61% khối lượng xây lắp, thành phần 2 đã đạt 72% và thành phần 3 đạt xấp xỉ 90%. Thì theo chúng tôi, đây là cơ sở quan trọng củng cố kỳ vọng rằng các doanh nghiệp địa phương như là HDC sẽ bắt đầu đẩy mạnh mở bán khi hạ tầng bước vào giai đoạn hoàn thiện cuối. Ở luận điểm thứ hai thì với quy mô đất hiện hữu thì HDC là một trong những doanh nghiệp hưởng lợi trực tiếp từ xu hướng giá tăng trong thời gian gần đây. Thì nếu nhìn vào mặt bằng giá tại các thị trường vệ tinh quanh thành phố Hồ Chí Minh thì có thể thấy xu hướng tăng giá đã diễn ra tương đối rõ nét. Tại thành phố Hồ Chí Minh, giá bất động sản sơ cấp trên mét vuông hiện đã vượt 200 triệu đồng. Bình Dương cũng ghi nhận mức giá quanh 110 triệu đồng, trong khi Đồng Nai và Long An dù có tốc độ tăng chậm hơn cũng đã lên lần lượt 87 và 99 triệu đồng. Riêng đối với thị trường Vũng Tàu thì việc thiếu vắng các dự án mở bán mới khiến dữ liệu giá sơ cấp không có nhiều để theo dõi. Tuy nhiên, nếu quan sát các giao dịch thứ cấp tại những dự án đã triển khai trước đây của HDC thì xu hướng tăng giá khá rõ, thậm chí là không kém so với các thị trường khác. Cụ thể thì khu biệt thự Ngọc Tước 2 hiện đang giao dịch ở quanh mức 140 triệu đồng trên mét vuông, trong khi khu nhà ở Tây Ba Tháng 2 thì đã đạt mức khoảng 55 triệu đồng. Đối với dự án trọng điểm là The Light City thì trong đợt mở bán đầu tiên vào năm 2021, dự án ghi nhận mức giá khoảng 35 cho đến 37 triệu đồng. Nhưng mà khi mở bán lại vào năm 2023 thì mặt bằng giá đã tăng nhanh lên 40 triệu đồng và hiện nay giá giao dịch trên thị trường thứ cấp đã tìm cận 50 triệu đồng. Thì như vậy, so với mức giá ghi nhận tại đợt mở bán phân khu đầu tiên, giá trên thị trường thứ cấp đã tăng 35%. Thì diễn biến này mang đến ý nghĩa quan trọng ở hai khía cạnh. Thứ nhất, nó sẽ giúp tạo ra một mặt bằng giá tham chiếu thuận lợi cho các đợt mở bán tiếp theo của The Light City cũng như các dự án khác trong danh mục của HDC. Thứ hai, mức tăng giá trên thị trường thứ cấp cũng giúp củng cố triển vọng biên lợi nhuận gia tăng khi mà doanh nghiệp triển khai các pha mở bán mới trong giai đoạn tiếp theo, đặc biệt trong bối cảnh chi phí đất đã được thanh toán một phần từ trước. Theo thông tin tại buổi đại hội cổ đông bất thường gần đây, thì ban lãnh đạo cho biết cũng sẽ mở bán The Light City giai đoạn tiếp theo với mức giá tăng từ 20% so với giai đoạn trước. Bên cạnh các yếu tố đặc thù của khu vực, một điểm bên ngoài đáng chú ý gần đây là dự án Cần Giờ của Vinhome. Việc chủ đầu tư này đã thiết lập mặt bằng giá trên 90 triệu đồng mỗi mét vuông tại khu vực vẫn đang ở trong một giai đoạn phát triển ban đầu thì mang ý nghĩa như một tín hiệu định vị giá. Diễn biến này có ý nghĩa tích cực đối với thị trường bất động sản Vũng Tàu dưới góc độ lan tỏa, đặc biệt là trong bối cảnh nhiều doanh nghiệp đang đề xuất triển khai cầu vượt biển dài khoảng 14 cây số kết nối Cần Giờ và thành phố Vũng Tàu, giúp liên thông trực tiếp và giúp có khả năng là thu hẹp khoảng chênh lệch giá giữa hai khu vực này. Ở luận điểm cuối cùng và quan trọng trong câu chuyện đầu tư của HDC là triển vọng pre-sale phục hồi từ 2026. Thì sau thời gian dài tập trung hoàn thiện pháp lý thì một số dự án trọng điểm dự kiến sẽ được triển khai trong giai đoạn sắp tới, bao gồm The Light City, khu nhà ở Tây 3 tháng 2, khu biệt thự Đồi Ngọc Tước 2 cùng chung cư nhà ở xã hội tại Ecotown Phú Mỹ. Thì các dự án này có triển vọng triển khai tương đối rõ ràng khi đã được cấp phép xây dựng. Thì trên cái mức nền thấp của năm nay thì với pre-sale ước tính chỉ khoảng 226 tỷ đồng. Với giả định 4 dự án được mở bán trong 2026 thì chúng tôi cho rằng nếu tốc độ bán hàng thuận lợi thì pre-sale trong năm sau có thể tăng 4.2 lần, đạt quanh 1.400 tỷ đồng. Thì việc triển khai mở bán cuốn chiếu nhiều dự án trong các năm tiếp theo cùng với tiến độ hoàn thiện pháp lý tại những dự án mới sẽ giúp doanh số bán trước duy trì ổn định ở mức cao so với mặt bằng các năm gần đây. Và các bắt lóc từ doanh số bán hàng trước đây sẽ giúp kết quả kinh doanh của HDC cải thiện mạnh từ năm 2026. Thì cho quý cuối năm, chúng tôi kỳ vọng HDC sẽ bàn giao khoảng 20 căn tại The Light City, kết hợp với đóng góp từ những hoạt động khác, đưa lợi nhuận sau thuế đạt 267 tỷ đồng, tức là tăng 8.5% so với cùng kỳ. Cho năm 2026, chúng tôi ước tính hoạt động bàn giao bất động sản sẽ cải thiện đối với HDC với doanh thu ước tăng 27% so với cùng kỳ. Tuy nhiên, lợi nhuận ròng dự kiến sẽ giảm 58%, chủ yếu do không còn đóng góp cao từ hoạt động thoái vốn. Thì dự báo của chúng tôi không bao gồm thu nhập tiềm năng từ thương vụ thoái vốn dự án chung cư Thống Nhất. Thì hiện theo HDC thì doanh nghiệp đã ký hợp đồng chuyển nhượng cho HUB, một công ty liên kết, và đã nhận tiền đặt cọc 80 tỷ đồng trên tổng giá trị ước tính trên 100 tỷ đồng. Thì về rủi ro, triển vọng của HDC vẫn phụ thuộc đáng kể vào tiến độ hoàn thiện pháp lý và nhịp độ mở bán của các dự án mới trong giai đoạn sắp tới. Thì bất kỳ sự chậm trễ nào đều có thể ảnh hưởng đến dòng tiền cũng như là doanh số bán trước kỳ vọng. Thì ở góc độ tài chính thì mức đòn bẩy ở mức cao của HDC cũng cần được theo dõi trong bối cảnh doanh nghiệp đang bước vào chu kỳ triển khai nhiều dự án mới. Điều này sẽ làm tăng nhu cầu vốn cũng như là chi phí lãi vay có thể gia tăng, đặc biệt nếu mặt bằng lãi suất tiếp tục nhích lên trong thời gian tới.
Về định giá, chúng tôi sử dụng phương pháp RNAV để định giá danh mục bất động sản của HDC. Thì trong mô hình dự phóng, chúng tôi áp dụng mức chiết khấu rủi ro 25% nhằm phản ánh những cái yếu tố bất định liên quan đến giả định triển khai và mở bán các dự án trong tương lai, bao gồm là tiến độ về pháp lý, thời điểm mở bán cũng như là mặt bằng giá thực tế tại thời điểm triển khai. Thì mức chiết khấu này tương đối cao hơn mức 10% hiện đã áp dụng cho Nam Long cũng như là 15% cho KDH dựa trên những diễn biến hoạt động các năm gần đây. Thì sau chiết khấu, giá mục tiêu của HTC được xác định ở mức 30.300 đồng, tương ứng với tiềm năng tăng giá 23% so với giá hiện tại. So với mặt bằng lịch sử thì qua nhiều chu kỳ, HTC thường giao dịch trong vùng từ âm 1/2 độ lệch chuẩn cho đến quanh một lần độ lệch chuẩn so với mức trung bình 5 năm. Thì ở trong chu kỳ trước, định giá tại thời điểm cao nhất thậm chí có thể tăng lên tới mức khoảng 4 lần độ lệch chuẩn, cho thấy HTC còn có nhiều dư địa và định giá trong chu kỳ đi lên của thị trường bất động sản. Trong bối cảnh hiện tại thì sau nhịp điều chỉnh gần đây, khi mà giá cổ phiếu tăng mạnh theo một cái thông tin mang tính sự kiện là ghi nhận lợi nhuận đột biến từ thoái vốn, thì HDC hiện đang giao dịch quanh mức 1.7 lần PB, tương đương với khoảng 1/2 độ lệch chuẩn. Thì theo quan sát của chúng tôi, đây là vùng định giá mang tính hỗ trợ và phù hợp để nhà đầu tư có thể xem xét tích lũy trong trung hạn. Đến đây thì thời lượng chương trình đã kết thúc. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong các số phát sóng tiếp theo.